mai không cho nó chặt thôi đặt từ từ làm của đây Сегодня ходи к власти. Дай. Từng màu đỏ luôn á. Ở bên bên có hai thơ ấy. Không. Đây rồi, xanh này. Nhanh đâu nào bà hả? Đưa ra mà kéo lên.
Ăn chưa nhiều mà ăn chưa nhưng mà nó bị sao ăn thích ăn lưng mà tao mày vậy đâm đâm anh ngọc lại buôn cho thằng ôm đưa nhau buôn bao nhiêu một ít quẩy muốn mạng trai của anh mùi bầy cánh con pi á mùi nến trai cần cuốn nhau nến bay mặt dưới rong mắt ông kia mình tiền đà na cho bal pi còn mưa biên nhau cơn pi tất cả ngày ở trong bal pi chắc có